OK, mọi người test, con Hiden này như thế nào rồi ạ? Thì hôm qua tôi có test rồi, khá ổn nha. Đây là bộ, memory fragment mới luôn, thì tôi cũng build, gọi là, khá khá. 993 này, regen là 51,6, Rhythm là 187. Cái này tôi xài attack nha. Đấy, extra dam là 28,5%. Thì cái con Hiden này mọi người cần extra dam hơn 6% thì nó mới kích hoạt cái nốt này. Nói chung là đây là một con khá là ổn, tôi đánh giá nó khá là ok nha. Đam nó thì cũng ngang ngang với Tenebria. Thì tất nhiên là nếu mọi người muốn mạnh lên thì mọi người cần xe đào vai, đào vai giảm cost các kiểu bla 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 thì nó sẽ ok hơn. Thì với bộ deck như này thì mọi người có thể đi solo được luôn nha, solo được luôn, không cần phải kẹp bất kỳ con nào cả. Nhưng mà theo tôi thấy thì mọi người nên kẹp thêm một con Hugo hoặc là con Faye gì đấy thì nó sẽ ngon hơn nhiều cơ. Tổng đam nguyên tem thì nó sẽ ngon hơn. Còn nếu mà đi một mình thì đam nó cũng ngon ấy, đâu đấy tầm 50 mấy k một tên, 50 mấy k ra một tên, rất là ok luôn. Và nếu mọi người roi Hide thì tôi nghĩ mọi người sẽ có một câu hỏi là có nên roi partner hay không. Hầu như banner nào cũng có người hỏi về vấn đề này nha. Tôi nghĩ là newbie rất vui vì có newbie. Thì tất nhiên là nên skip, nên skip. Cũng chả cần thiết là phải roi partner đâu. Như mọi video tôi đều nói đó là nên skip partner đi, chỉ lấy xác Hide thôi. Nếu mà có định roi Hide nha. Thì partner thì mọi người có thể sử dụng partner 5 sao, 5 sao khác hoặc là 4 sao được. Đây, Ranger đúng không ạ? Nếu mọi người không có partner của con Hidea đi thì mọi người hãy xài Rosaria. DC này thì không nên xài nha, xài Rosaria nó sẽ ngon hơn cơ. Đấy. Còn nếu mọi người có 5 sao đi thì mọi người sẽ ưu tiên Marine, sau đó là Solier. Đấy. Hai con này nó sẽ buff extra rất ngon. Còn Manifest Ego á, nếu được thì mọi người roi lên E2 10% regen. Tôi phải nói là con này nó cần regen đấy mọi người ạ. Những con về sau thì con nào cũng kiểu cần regen nha. Cảm giác rit nó cứ bịp bịp ấy, nó chả rit gì luôn ấy thật. Vì vậy khá là cần regen. Nếu mà được thì mọi người nên roi E2 nó sẽ ok hơn. Thì tất nhiên là nếu mà muốn ngon thì mọi người sẽ cần roi E6 vậy á. Nhưng mà E2 cũng được rồi. E1 thì theo tôi thấy thì nó không có là ok lắm. E1 thì nó chỉ tăng đam cái lá tím này, tăng draw lên cái kiểu thôi. Nhưng mà cái lá tím này thì sẽ là dùng cuối cùng mà. Nên là việc draw hầu như là không cần thiết lắm nếu mà đi solo. Nếu mà kẹp chung đồng đội thì khá là ok. Ok, và bây giờ tôi sẽ test Hidea với tầng 125 tới 130. Hy vọng là ổn nha. Ở đây tôi sẽ test bộ Death Solo, đó là Create 4. Còn cái Fetcher này cũng được, có điều là tôi nghĩ nó sẽ support cho Arabella hơn cơ. Như mọi người thấy, đam AOE, scale nó chỉ có 60 thôi. Khá là bé. Và cái Fetcher thì nổ cũng không đau lắm. Còn cái Ren thì thôi đi. Cái Ren nhìn thấy là scale khá là to đúng không ạ? Nhưng mà không, khi mà chơi thì nó thua cái Weaver Lock này luôn. Đây, bây giờ tôi sẽ draw này, cấp AB các kiểu. Tôi sẽ short nhé. Mọi người sẽ ưu tiên sử dụng cái Lasma đầu tiên. Ưu tiên dùng Lasma nó sẽ ok hơn. Đây, cái Lasma thì nó sẽ có 3 cái debuff. IO Negation khá là ngon, rất ngon luôn chứ. Tầm 4 tên là tích được full start rồi. Với cái debuff này là vĩnh viễn đó. Và cột đều nó đó là cái lá này của con Ray. Mọi người nên chọn cái lá mà cộng 40% đam dưới một code. Đúng ta? Tầm đấy. Thì tại vì cái lá Homin á, nó cũng được tính là cái lá không code luôn. Nên là nếu mà farm thì chắc là code 3 nha. Nãy tôi mới test luôn ấy. Nó vẫn tính là code không nha. Tuy nó không để gì cả, nhưng mà code không nó vẫn tính. Mấy cái mà tăng đam code không ấy. Tôi nghĩ là sẽ lựa chọn khá là ok luôn rồi. Đây, cái này chỉ khá là dễ. Thì cái Vivory Lock này là nó có sẵn một draw luôn rồi. Tại vì đơn giản là nó sẽ kéo nguyên về cái Homin xuống mà đúng không ạ? Một phát bắn là 3k mấy, 3k5 đam. Hơn đam hôm qua luôn nhỉ. Hôm qua là tôi bắn được 3k4, hôm nay được 3k5. Chắc là do bộ memory fragment mới. Với lại phải có debuff nữa cơ, có debuff kia bắn nó mới đào được.
Bây giờ là lúc dùng cái lá này. Draw and Replace. Thật ra cái lá này cũng không tệ lắm. Này, nó sẽ có draw này. Mặc định là cái lá này nó sẽ có một draw rồi. Đó là hầu như con này nếu mà chơi solo thì không thiếu draw. Rất là ngon luôn ấy. Nên là cái lá draw and Replace mọi người cũng không cần thiết là phải lấy draw đâu. Nhưng mà lấy draw cũng được. Như trường hợp hồi nãy. Để gọi là draw ra cái lá mà gắn cái debuff á thì nó sẽ ok. Này cũng tùy thôi, tùy cách chơi mọi người nữa. Chứ đâu phải cứ mặc định là một cách chơi đâu, đúng không ạ? Rất là ngon, rất là mạnh. Đây, draw and Replace đây này. Ồ, vẫn là 3 lá này à. Ba the hell man. Chỉ còn một điều nữa. Đó là cái lá Hermin ấy, nó sẽ ưu tiên con có HP thấp nhất, cực kỳ ngon. Vì vậy khi mà gặp mấy con boss như thế này nó sẽ bắn mấy con rep trước. Đây. Nếu mà đọc kỹ đây này. Tấn công cái địch có HP thấp nhất. Ok, bây giờ tôi sẽ test Hidea với Hugo nha. Và có một cái khá là hay. Nếu mà mọi người định trang bị cho Hugo Memory Fragment mới thì lưu ý cái này nha. Hồi nãy tôi mới đọc lại thì nó không ổn lắm. Đây, khi mà extra attack hoặc là khi mà create attack kẹt hoặc là draw không qua attack kẹt á thì sẽ nhận được một stack này, đúng không? Còn một stack này thì sẽ được 10% crit damage, max là 3 stack và sau đó được thêm 5% crit damage nữa. Nhưng như mọi người thấy đây, x max một time có nghĩa là mỗi cái thì chỉ được một stack thôi, có nghĩa là extra mọi người chỉ được một stack đấy. Create attack kẹt mọi người sẽ được một stack nữa là 2 stack và draw không qua attack kẹt là 3 stack. Nhưng mà Hugo á thì mọi người max thì chỉ có 2 stack thôi, một là extra, 2 là draw không qua attack kẹt đấy. Thì draw không qua attack kẹt là cái này nè, quick fit thì nó sẽ được 20% crit damage. Nhưng mà còn cái attack kẹt create thì con này có đâu nhờ, đúng không? Nó không có nên là mọi người sẽ không gọi là phát huy hết sức mạnh của cái bộ Memory Fragment này được. Để xem có vượt qua được 135 hay không nữa. Chứ tôi nghĩ là không được. Nếu mà chơi như thế này thì tên đầu tiên có thể bỏ đi. Nhiều người thấy nó không đủ, nói chung khá là xui. Okay, để xem là có thể win được cái màn này hay không nha. 61k đam một tên này, thậm chí là 70k, 80k. Còn hơn nữa thì chắc cần mấy cái card bên ngoài nữa. Boss này 170 mấy k, cảm giác là hơi khó nha mọi người. Kích hoạt này trước này. Chị sẽ tăng đam này. Không biết win hay không nữa, nhưng mà cảm giác là không. Để xem. Nói chung chỉ cần rít nhiều là được. Rít nhiều thì tỷ lệ win cao hơn. Còn nếu hụt rít thì hơi khó đây. Con Hide này tôi hụt rít liên tục luôn nha, khó chịu thật. Không, chắc không win được. Chắc tầm 100k đam hoặc ít hơn. Một con chó là tầm 1k5, không quá to lắm. 1k9 à. Hai tên mới kill được con này. 100k đam nha. Nếu mà tính luôn cái Zero chắc được 100k đam. Ui rồi, nó hồi lại rồi. Hơn luôn nhờ, hơn 100k đam luôn ấy, nhưng mà nó không biết nè. Ok, Zero được 15k đam nữa. Nhưng mà phải rít nha, không biết thì nó sẽ như thế này. Sẽ đảo bài lại này. Nó không rô ra kia ta. Rô ra cái lá kia ngon hơn. Cái lá mà gắn nghiệp bút á, Plasma Rain. Chúng là hy vọng. Không rít nhiều à. Không rô ra lá này luôn à. Phải đen nha mọi người.
tỷ lệ là 25%. Mà vẫn không rô ra. Nếu như thế thì bị lỗ cả đống đam luôn á chứ. Thì cái debuff đấy ngon. Debuff này ngon. Gắn 6 debuff vô là được 48% đam taken, còn thêm 2400 nữa. Nhưng mà nó không mất chú tít này, có nghĩa là thua rồi. Khó thật sự nha. Đam bé quá mọi người ạ. Mấy ca, còn mấy ca nữa. Quay men. Ok, thì cách chơi nó sẽ là như thế nhá. Mọi người có phay thì mọi người hãy kẹp chung với Hide chẳng hạn. Có khá là nhiều người làm content Hide kẹp chung với phay này, hoặc là Hugo các kiểu. Có thêm Cassius nữa, rất là ngon. Đấy. Nhưng mà mọi người cũng nên cân nhắc khi mà roi con này nha. Cũng tùy cách chơi mọi người nữa. Ở điểm hiện tại thì nếu mà mọi người farm ở cái season 4 thì hình như là cậu phải farm 3 con, có cái lá gì đó, lá mùa của nó đó, còn 3 con mới được. Nên là tôi nghĩ là chắc farm season 3 có vẻ ok hơn, hoặc là đợi một ông nào đấy farm season 4 cảm giác ok thì mình chỉ cần farm theo ông đấy là được.